da đen. Cái giờ mốt mới lạnh đâu. Đừng có giấu cái giờ mốt mới lạnh đâu. Không biết hả? Làm mặt xấu hả? Mày đang làm mặt xấu hả? Con để cái giờ mốt mới lạnh ở đâu đó Ben đen. Con làm con giấu cái giờ mốt mới lạnh ở đâu á? Sao? Nằm sướng đàng hoàng ta. Đây này, bà hỏi giờ mát phải lạnh ở đâu? Mày biết không? Có biết không? Cái quái gì thôi hả cơ? Bên ơi, giờ bánh máy lạnh đâu rồi? Giờ nó lạnh đâu rồi? Giờ mốt mới lạnh đâu, Ben biết không? Không biết hả? Không biết hả? Không biết hả?